Đây là chuyến tàu đi bến xe Suối Tiên. Ga tiếp theo là Nhà hát thành phố. This train is bound for Suối Terminal. Next station is Opera House. Đoàn tàu sắp dừng lại tại ga Nhà hát thành phố. Các cửa bên trái sẽ được mở. Ga dừng sau ga Nhà hát thành phố sẽ là ga Ba Son. Please be stopping at Opera House. The doors on the left side will open. The stop after Opera House will be Ba Son. Quý lực chú ý các cửa. Đây là chuyến tàu đi bến xe Suối Tiên. Ga tiếp theo là Ba Son. This train is bound for Suối Terminal. Next station is Ba Son. Đoàn tàu sắp dừng lại tại ga Ba Son. Các cửa bên trái sẽ được mở. Ga dừng sau Ba Son sẽ là ga công viên Văn Thánh. Please be stopping at Ba Son. The doors on the left side will open. The stop after Ba Son will be Văn Thánh Park. Quý lực chú ý các cửa. Đây là chuyến tàu đi bến xe Suối Tiên. Ga tiếp theo là công viên Văn Thánh. This train is bound for Suối Terminal. Next station is Văn Thánh Park.
dừng lại tại ga công viên Văn Thánh. Các cửa bên phải sẽ được mở. Ga dừng sau công viên Văn Thánh sẽ là ga Tân Cảng. We will soon be stopping at Văn Thánh Park. The doors on the right side will open. The stop after Văn Thánh Park will be Tân Cảng. Vui lòng chú ý các cửa. Đây là chuyến tàu đi bến xe Suối Tiên. Ga tiếp theo là Tân Cảng. This train is bound for Suối Tiên Terminal. Next station is Tân Cảng. Tàu sắp dừng lại tại ga Tân Cảng. Các cửa bên phải sẽ được mở. Ga dừng sau Tân Cảng sẽ là ga Thảo Điền. We will soon be stopping at Tân Cảng. The doors on the right side will open. The stop after Tân Cảng will be Thảo Điền. Vui lòng chú ý các cửa. Đây là chuyến tàu đi bến xe Suối Tiên. Ga tiếp theo là Thảo Điền. This train is bound for Suối Tiên Terminal. Next station is Thảo Điền. Tàu sắp dừng lại tại ga Thảo Điền. Các cửa bên phải sẽ được mở. Ga dừng sau Thảo Điền sẽ là ga An Phú. We will soon be stopping at Thảo Điền. The doors on the right side will open. The stop after Thảo Điền will be An Phú. Chú ý các cửa. Mày đứng dậy đi mày, mày đứng dậy đi mày. Mày đứng dậy đi mày. Mày ngồi xuống đi mày.
Đây là chuyến tàu đi bến xe Suối Tiên. Ga tiếp theo là An Phú. This train is bound for Suối Tiên Terminal. Next station is An Phú. Đoàn tàu sắp dừng lại tại ga An Phú. Các cửa bên trái sẽ được mở. Ga dừng sau An Phú sẽ là ga Rạch Chiếc. We will soon be stopping at An Phú. The doors on the left side will open. The stop after An Phú will be Rạch Chiếc. Đây là chuyến tàu đi bến xe Suối Tiên. Ga tiếp theo là Rạch Chiếc. This train is bound for Suối Tiên Terminal. Next station is Rạch Chiếc. Đoàn tàu sắp dừng lại tại ga Rạch Chiếc. Các cửa bên phải sẽ được mở. Ga dừng sau Rạch Chiếc sẽ là ga Phước Long. We will soon be stopping at Rạch Chiếc. The doors on the right side will open. The stop after Rạch Chiếc will be Phước Long. Vui lòng chú ý các cửa. Đây là chuyến tàu đi bến xe Suối Tiên. Ga tiếp theo là Phước Long. This train is bound for Suối Tiên Terminal. Next station is Phước Long.
phải sẽ được mở. Ga dừng sau Phước Long sẽ là ga Bình Thái. We will soon be stopping at Phước Long. The doors on the right side will open. The stop after Phước Long will be Bình Thái. Đây là chuyến tàu đi bến xe Suối Tiên. Ga tiếp theo là Bình Thái. This train is bound for Suối Terminal. Next station is Bình Thái. Đoàn tàu sắp dừng lại tại ga Bình Thái. Các cửa bên phải sẽ được mở. Ga dừng sau Bình Thái sẽ là ga Thủ Đức. We will soon be stopping at Bình Thái. The doors on the right side will open. The stop after Bình Thái will be Thủ Đức. Vui lòng chú ý các cửa. Đây là chuyến tàu đi bến xe Suối Tiên. Ga tiếp theo là Thủ Đức. This train is bound for Suối Terminal. Next station is Thủ Đức. Đoàn tàu sắp dừng lại tại ga Thủ Đức. Các cửa bên phải sẽ được mở. Ga dừng sau Thủ Đức sẽ là ga khu công nghệ cao. We will soon be stopping at Thủ Đức. The doors on the right side will open. The stop after Thủ Đức will be Hai Thanh Park.
tàu đi bến xe Suối Tiên. Ga tiếp theo là khu công nghệ cao. This train is bound for Shooting Terminal. Next station is Hai Thiên Park. Đoàn tàu sắp dừng lại tại ga khu công nghệ cao. Các cửa bên phải sẽ được mở. Ga dừng sau khu công nghệ cao sẽ là ga Đại học Quốc gia. We will soon be stopping at Hai Thiên Park. The doors on the right side will open. The stop after Hai Thiên Park will be National University. Vui lòng chú ý các cửa. Đây là chuyến tàu đi bến xe Suối Tiên. Ga tiếp theo là Đại học Quốc gia. This train is bound for Shooting Terminal. Next station is National University. Đoàn tàu sắp dừng lại tại ga Đại học Quốc gia. Các cửa bên phải sẽ được mở. Ga dừng sau Đại học Quốc gia sẽ là ga bến xe Suối Tiên. We will soon be stopping at National University. The doors on the right side will open. The stop after National University will be Shooting Terminal.
dừng lại tại ga bến xe Suối Tiên. Chuyến tàu này sẽ kết thúc tại đây. Các cửa bên trái sẽ được mở. Cảm ơn quý khách đã đồng hành với chúng tôi. Vui lòng nhớ mang theo tất cả đồ đạc của quý khách. We will soon be stopping at Shui Tin Terminal. This train terminates here. The doors on the left side will open. Thank you for traveling with us. Please remember to take all your belongings with you.